Táo các bạn. Táo chúng ta bỏ lõi và bỏ vỏ. Bây giờ chúng ta sẽ cắt mỏng. Các bạn hãy cắt thành miếng. Chúng ta cần gừng tươi. Gừng tươi các bạn bỏ vỏ. Trong công thức này chúng ta sẽ cần có tỏi, 3 nhánh tỏi, bóc vỏ các bạn. Thái nhỏ các bạn nhé. Ở trong công thức này chúng ta sẽ sử dụng đến lụ đinh hương. Chúng ta cần 4 đến 5 lụ đinh hương. Chúng ta cho vào nồi. Các bạn thêm 1 cốc nước. Chúng ta đun sôi trên bếp 10 phút các bạn nhé. Khi các bạn đun sôi trên bếp 10 phút rồi, các bạn cho hỗn hợp ra và chúng ta sẽ cho thêm mùi các bạn nhé. Sau đó chúng ta để cho đến khi nước nó còn ấm ấm. Khi nước đã đạt đến độ ấm ấm thì chúng ta sẽ lọc ra cốc các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cho thêm nửa quả chanh các bạn. Các bạn đảo đều lên. Và đây chúng ta đã có 1 cốc nước uống để giảm béo vô cùng hiệu quả. Các bạn hãy uống trước bữa ăn sáng 30 phút và các bạn hãy uống thường xuyên. Bữa ăn sáng ngày nào cũng như vậy, 1 ngày 1 cốc. Những người nào béo phì thì các bạn hãy uống 1 ngày 2 cốc. 1 cốc trước bữa ăn sáng 30 phút và 1 cốc trước khi đi ngủ 1 tiếng đồng hồ các bạn nhé. Cái nước thức uống này giảm cân rất là mạnh. 7 ngày đầu các bạn có thể giảm từ 10 cho đến 12 cân. Các bạn hãy kiên trì thực hiện nó cho đến khi các bạn đạt đến số cân như mong muốn. Và các bạn hãy uống khi cái nước này nó còn ấm. Các bạn nhớ nhá. Uống khi cái nước này nó còn ấm để đạt cái hiệu quả tốt nhất. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Chúc các bạn thành công. Tạm biệt các bạn. Các bạn đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé các bạn. Tạm biệt.